Rồi, hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em cách ship một cái cảm biến oxy cho xe Vitara đời 205. Thì cái cảm biến oxy này nó ảnh hưởng thế nào đến cái vận hành thì mời anh em xem lại các clip lần trước nha. Ở clip này mình chỉ hướng dẫn cách ship về thôi. Và trước khi mà ship về thì mình lưu ý là cái cảm biến oxy thì nó có hai loại. Đó là upstream và downstream. Thì cái upstream chính là cái đặt phía trước cái bộ lọc khí thải, và cái downstream là cái phía sau khí thải. Ở trên một số những cái hãng họ mô tả thì họ nói thẳng luôn là front và rear, có nghĩa là trước và sau. Mình biết cái này để khi mà mình lựa chọn sản phẩm mình tìm á, để mình tìm đúng được cái sản phẩm nha. Rồi trước tiên thì mình cũng sẽ vào Google và mình gõ cho em cái njk.com. NJK thì nó cũng giống như là Denso, một hãng sản xuất cái phụ kiện ô tô, phụ tùng ô tô rất là nổi tiếng của Nhật Bản. Tuy nhiên cái NJK thì nó thiên về cái hàng hiệu suất hơn. Thì để mình vào cái trang chủ của họ thì mình cập nhật vào, đó là njk.com. Tại đây khi mà vào đây thì mình lưu ý một chút là sản phẩm ở đây nó có NJK và NTK. Đây chính là hai nhánh của hai công ty con khác nhau. Một công ty chuyên sản xuất về cái hệ thống đánh lửa và một công ty chuyên sản xuất về cái hệ thống cảm biến. Thì trước hết thì mình phải khai báo cái mã xe của mình vào đây, giống như là năm sản xuất và mẫu mã xe. Thì mình đang đi làm cái công tác khai báo cho xe Suzuki Vitara đời 205, thì tương đương nó sẽ là Silent Kit 1997. Thì mình đang làm cái công tác khai báo, và ở trên này nó cũng có rất là nhiều cái mã đây, cái mã model khác nhau. Thì mình phải chọn đúng cái mã model, tại vì nó có liên quan đến cái hệ thống máy động cơ là 1.6 lít nó khác và 1.8 lít nó khác. Đó, và đây là cái thông số cuối cùng, đó là Silent Kit GX 4 cửa và 1.6 lít nha. Rồi, mình sẽ để đây, sau đó mình sẽ nhấn vào cái chỗ tìm phụ tùng. Thì trang web của nó, cái hệ thống nó sẽ tìm ra tất cả những cái phụ tùng có của hãng sản xuất và nó vừa với cái xe Suzuki Vitara. Ở đây mọi người thấy là mình có một cái bộ dây cao áp. Cái bộ dây này thì mọi người không lạ lẫm gì nữa. À, mình đã ship về và mình sử dụng trên xe mình rất là ok. Đồng thời ở trong group thì cũng có nhiều anh em đã sử dụng cái bộ dây này rồi. Đây là hàng hiệu suất cao của NJK, dùng rất là ok. Thì sau đó cái mình cần quan tâm ngày hôm nay là cái cảm biến oxy. Thì ở đây nó có hai cái này, upstream và downstream. Thì trên cái xe của mình thì thông thường nó chỉ hư cái phần là upstream thôi. Như em nói ban đầu, đó là upstream là cái phía trước cái bầu lọc catalyst á. Thì mình sẽ nhấp vào đây để mình kiểm tra. Cái downstream thì mình không cần nha. Tại sao mình phải quan trọng cái này? Tại vì nhiều khi nó cùng cái đuôi, cùng jack kết nối, nhưng mà mỗi con nó có một cái giải đo khác nhau. Mình không thể lắp lẫn lộn được. Nếu mà mình lắp lẫn con upstream xuống downstream, hoặc là downstream lắp lên upstream, thì nó sẽ làm thay đổi cái giới hạn để mà check của nó sẽ không chính xác nữa, thông số nó không chính xác nữa. Và bây giờ mình vào mình xem chi tiết cái con cảm biến oxy này. Mình không cần quan tâm gì nhiều, mình chỉ cần xem cái mã nó thôi, NTK 21508. Mục đích mình vào cái trang này để mình lấy được cái mã thôi, mình tra cái mã phụ tùng nha. Rồi bây giờ mình sẽ thoát cái trang này ra và mình tiếp tục mình truy cập vào Amazon để mình làm cái động tác mình ship hàng về. Bây giờ mình thoát ra. Rồi, bây giờ mình sẽ mở cái trình duyệt cốc. Mình gõ cái từ khóa là amazon.com. Sau đó mình tiếp tục gõ từ khóa là NTK 21508. Đó, cái hàng đầu tiên thì mình sẽ nhấp vào đó để mình xem các thông số của nó.
cái điều đầu tiên mình nhìn đó là nó fit với cái xe Sedan Kit mà mình đã chọn, và nó đúng là upstream. Mình chỉ cần thông số đó nó đúng thì nó mới chuẩn xác được. Sau đó mình nhấp vào cái tiếng Việt để hệ thống nó tự động dịch cái trang web này để mình xem được nhiều cái thông số hơn về cái phụ tùng này. Rồi sau khi nó đã dịch xong thì mình sẽ lượt từ trên xuống dưới để mình xem. Nó chỉ còn 2 chiếc trong kho thôi, đặt sớm. Đây là thông tin nó mô tả. Đây, NTK không phải là hàng Trung Quốc đâu nhé. Hàng no name, nó không phải là hàng no name. Nó là một nhánh của NZK. NZK thì quá nổi tiếng rồi. Anh em nào chơi xe thì cũng thừa biết nó. Đây, nhà sản xuất là NTK, thương hiệu là NTK, mà sản phẩm là và có xuất xứ là Trung Quốc. Con này sản xuất tại Trung Quốc. Không vấn đề gì cả, miễn là hàng chính hãng thôi. iPhone cũng sản xuất Trung Quốc mà. Mọi người đừng chỉ nghĩ vấn đề đó. Miễn sao nó là hàng chính hãng. Sau đó ta copy link sản phẩm và ta tiếp tục ta mở app Fado. Anh em nào chưa biết cách mở app Fado thì xem lại các clip trước đây mình đã up nhé, hoặc là có thể inbox mình hướng dẫn trực tiếp. Sau đó ta dán cái link sản phẩm vào cái ô tìm kiếm của Fado và enter để Fado nó tính toán và nó có những cái báo giá về cho mình. Đây, báo giá cuối cùng là 2.500.000. Ok, thì tới đây rồi anh em thấy được thì nhấp vào mua ngay, hoặc thêm vào giỏ hàng, nhấp vào mua ngay và mình thanh toán 50% cho nó. Sau đó mình đợi để nó ship về thôi. Không, chỗ này là uy tín, mình đã ship ở đây rất nhiều lần rồi. Cảm ơn anh em đã theo dõi.